Mặc dù không giấu nổi tham vọng thâu tóm bằng được Đài Loan về tay mình, nhưng Trung Quốc vẫn không nói rõ ràng rằng sắp tới có nổ ra chiến tranh với hòn đảo hay không. Để trả lời thay cho Trung Quốc, Đài Loan tuyên bố các cuộc tấn công liên tục của Trung Quốc đã dẫn đến một tình huống giống như chiến tranh. Biết trước điều đó, Đài Loan tuyên bố đang chuẩn bị cho chiến tranh mỗi ngày. Một trong những thứ làm nên thành bại của một cuộc chiến chinh đó chính là vũ khí. Đài Loan thông báo đã bật đèn xanh cho việc mua các tàu tuần duyên mới. Các thông tin khác, ASEAN cân nhắc việc mời đại diện quân đội Myanmar dự hội nghị cấp cao. Trung Quốc phóng vệ tinh thăm dò mặt trời đầu tiên. Thủ tướng Úc sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh về khí hậu của Liên Hiệp Quốc. Ý bắt buộc người lao động phải có chứng nhận tiêm chủng ngừa Covid-19. Hạn hán đẩy người dân Kenya vào cảnh đói khát. Thú vị với màn biến hình sống động từ tro tàn thành tác phẩm nghệ thuật. Và đây chính là FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, đây là FBNC Thế giới hôm nay và tôi là Quang Huy. Thưa quý vị, mới đây thì ông Chiêu Tai-san, người đứng đầu Hội đồng các vấn đề đại lục của Đài Loan cho biết rằng các cuộc tấn công liên tục của Trung Quốc vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan đã dẫn đến một tình huống giống như chiến tranh ở eo biển Đài Loan. Tuy nhiên thì ông nhấn mạnh điều này không có nghĩa là sẽ có xung đột xảy ra. Trong một hội nghị kinh doanh hôm thứ Năm, ông Chiêu Tai-san, người đứng đầu Hội đồng các vấn đề đại lục của Đài Loan MAC chỉ ra rằng từ ngày 1 tới ngày 4 tháng 10, Trung Quốc đã đưa một số lượng lớn các máy bay chiến đấu nhiều kỷ lục vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Việc này có lẽ là để đáp trả các cuộc tập trận do Mỹ, Anh, New Zealand, Úc và Canada tiến hành. CNA trích dẫn lời ông. Vì sự phát triển này, tình hình ở eo biển đã trở nên gần giống như chiến tranh. Vào thứ Sáu, thì ông Chiêu tiếp tục cho rằng nếu một hoặc hai máy bay trinh sát của Trung Quốc bay gần Đài Loan, MAC sẽ xác định rằng chúng đang thu thập thông tin và không có ý định gây hại trực tiếp cho Đài Loan. Nhưng nếu đó là một máy bay ném bom, MAC sẽ cho rằng đó có thể là một cuộc tập trận. Còn nếu máy bay được đưa vào một cách liên tục và số lượng quá nhiều, MAC sẽ phải xem xét kỹ hơn về nhiệm vụ, liệu chúng đang làm gì ở vùng trời Đài Loan. Khi được truyền thông hỏi liệu Đài Loan có bước vào tình trạng bán chiến tranh hay không, ông Chiêu nói rằng hòa bình và ổn định ở eo biển này không chỉ là mối quan tâm của khu vực mà còn là của quốc tế. Ông nhấn mạnh, không ai là muốn chiến tranh. Ông nói thêm rằng MAC sẽ tiếp tục thu thập thông tin và quan sát tình hình. Ngay sau đó, người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan, ông Khâu Quốc Chính cho biết rằng Đài Loan sẽ không bắt đầu chiến tranh, nhưng họ chuẩn bị sẵn sàng cho cuộc chiến tranh mỗi ngày. Trả lời cho câu hỏi của phóng viên và phát ngôn trước đó của ông Chiêu Tai-san, người đứng đầu Hội đồng các vấn đề đại lục của Đài Loan MAC rằng các cuộc xâm nhập thường xuyên của máy bay quân sự Trung Quốc vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan đến một tình huống gần giống như chiến tranh. Người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan, ông Khâu Quốc Chính cho biết, ông không muốn bình luận về tuyên bố của đồng nghiệp. Thay vào đó, ông chỉ lặp lại khẳng định trước đó của mình rằng Đài Loan không tìm kiếm chiến tranh và sẽ không gây xung đột với Trung Quốc. Trước đó, ông Khâu nói rằng ông ước tính Trung Quốc có khả năng phát động một cuộc tấn công toàn diện nhằm vào Đài Loan vào năm 2025. Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh các cuộc xâm nhập ADIZ gia tăng vào đầu và giữa tháng 10 vừa qua. Ông Khâu cho biết quân đội Đài Loan đang theo dõi chặt chẽ mọi diễn biến trong khu vực, bao gồm cả việc bị cáo buộc xây dựng các cơ sở quân sự ở các khu vực của Trung Quốc gần với Đài Loan. Theo dõi và phân tích những diễn biến như vậy là một phần cơ bản trong nhiệm vụ của quân đội, nhưng điều đó không có nghĩa là cơ quan này sẽ đưa ra bình luận công khai về kết luận của mình. Mới đây, chính quyền Đài Loan cũng đã thông qua khoản ngân sách hơn 12,9 tỷ Đài tệ, nghĩa là 428,53 triệu đô la Mỹ cho Cục Cảnh sát biển để mua 6 tàu tuần tra 3.000 tấn mới. Điều này sẽ nâng cao khả năng của Đài Loan trong việc bảo vệ các biên giới trên biển của mình. Theo Taiwan News, mới đây, một quan chức trong chính quyền Đài Loan cho biết nội các đã thông qua khoản ngân sách hơn 12,9 tỷ Đài tệ, hơn 428 triệu đô la Mỹ cho Cục Cảnh sát biển để mua 6 tàu tuần tra 3.000 tấn mới. Quan chức này nói thêm rằng sau khi Đài Loan và Mỹ ký một thỏa thuận về hợp tác bảo vệ bờ biển song phương vào ngày 25 tháng 3, hai nước đã tổ chức hội nghị Đài Loan-Mỹ đầu tiên. Hội nghị là nơi để chia sẻ quan điểm chuyên sâu về thực thi pháp luật hàng hải, chống lại các hoạt động đánh bắt bất hợp pháp. Hai nước nhất trí sẽ tổ chức các cuộc gặp thường xuyên để phối hợp về các vấn đề hàng hải mà cả hai cùng quan tâm. Ông nói thêm rằng việc đấu thầu xây dựng sẽ được xử lý vào năm tới. Ngoài việc khởi động một làn sóng đóng tàu mới trong nước, 6 tàu sẽ tham gia vào các buổi diễn tập chung giữa hai bên.
Vào ngày 15 tháng 10, lãnh đạo ngoại giao của các nước ASEAN đã tổ chức một cuộc họp đặc biệt về khả năng tham dự của lãnh đạo quân đội Myanmar, Thống tướng Min Aung Hlaing, tại hội nghị cấp cao ASEAN diễn ra từ ngày 26 tới ngày 28 tháng 10. Trước thềm cuộc họp, thì một số quốc gia đã cho thấy xu hướng không muốn mời nhà lãnh đạo này tham dự hội nghị. Sau khi Bộ trưởng Ngoại giao Philippines Teodoro Locsin cho biết uy tín của ASEAN như một tổ chức trong khu vực sẽ bị đặt dấu hỏi nếu cho phép lãnh đạo quân đội, Thống tướng Min Aung Hlaing và các đại diện Myanmar tham dự một cuộc họp ASEAN. Vào ngày 15 tháng 10, thì lãnh đạo ngoại giao các nước ASEAN đã tổ chức cuộc họp đặc biệt về khả năng tham dự của ông Hlaing. Tuần trước, thì các ngoại trưởng Malaysia, Indonesia và Singapore cũng đã đưa ra các quan điểm về việc không nên có sự xuất hiện của Thống tướng Min Aung Hlaing tại hội nghị cấp cao ASEAN. Sau khi nghe đặc phái viên ASEAN về Myanmar Eriyawan Yusof truyền đạt một số tiến triển và thách thức trong khắc phục bất ổn chính trị của Myanmar tại cuộc họp trực tuyến các ngoại trưởng ASEAN hôm 4 tháng 10, Ngoại trưởng Indonesia Retno Marsudi đã bày tỏ thất vọng khi quân đội Myanmar không đưa ra phản ứng tích cực đối với những cố gắng của đặc phái viên khi cấm đặc phái viên gặp bà Aung San Suu Kyi. Vào tối ngày 14 tháng 10 vừa qua, Trung Quốc đã vừa tuyên bố phóng thành công vệ tinh thăm dò mặt trời đầu tiên lên quỹ đạo, đánh dấu việc nước này chính thức bước vào kỷ nguyên thám hiểm mặt trời. Vệ tinh có tên là Hi Hòa đã được phóng lên vũ trụ cùng với 10 vệ tinh khác trong một lần phóng được thực hiện bởi tên lửa Trường Chinh 2D từ Trung tâm phóng vệ tinh Thái Nguyên, tỉnh Sơn Tây, miền Bắc Trung Quốc. Hi Hòa có trọng lượng 508 kg, tuổi thọ thiết kế là 3 năm với tên gọi đầy đủ là vệ tinh thử nghiệm khoa học công nghệ siêu nền tảng kép và phát hiện quang phổ H-alpha. Vệ tinh này sẽ hoạt động trên quỹ đạo đồng bộ mặt trời ở độ cao 517 km và mang theo kính viễn vọng mặt trời đặt ngoài không gian. Do được trang bị một máy quang phổ kế hình ảnh, đây sẽ là thiết bị đầu tiên trên thế giới thực hiện các quan sát hình ảnh quang phổ về dải H-alpha của mặt trời. Hôm thứ Sáu, ngày 15 tháng 10, Thủ tướng Úc Scott Morrison cho biết ông sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP26 của Liên Hiệp Quốc tại Glasgow. Ông đưa ra quyết định này dưới áp lực rằng toàn cầu phải có thêm hành động để cắt giảm lượng khí thải carbon. Theo Reuters, mới đây ông Morrison cho biết ông không chắc liệu mình có đến được với hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP26 của Liên Hiệp Quốc tại Glasgow vào ngày 31 tháng 10 hay không, vì tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp. Tuy nhiên, những lo ngại đó có thể được giảm bớt phần nào khi Sydney mới đây đã chấm dứt các yêu cầu kiểm dịch vào ngày 1 tháng 11. Các nhà lãnh đạo thế giới, bao gồm Tổng thống Mỹ Joe Biden, dự kiến sẽ tham dự cuộc họp này, trong khi nhiều quốc gia đã cam kết đạt được mức phát thải ròng bằng không vào năm 2050. Úc, một trong những quốc gia phát thải khí nhà kính lớn nhất thế giới tính theo bình quân đầu người, lại từ chối củng cố mục tiêu của mình. Thông tin kế tiếp, thưa quý vị, kể từ ngày 15 tháng 10 thì tất cả người lao động ở Ý sẽ bắt buộc phải xuất trình chứng nhận tiêm vaccine ngừa Covid-19 hay còn gọi là thẻ xanh khi đến nơi làm việc. Quy định thẻ xanh được chính phủ của Thủ tướng Mario Draghi thông qua hồi tháng trước. Theo đó, tất cả người lao động phải có chứng chỉ kỹ thuật số hoặc là giấy tờ xác nhận đã tiêm phòng Covid-19, kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 48 giờ hoặc là được điều trị khỏi bệnh Covid-19 trong vòng 6 tháng mới được đến nơi làm việc. Quy định này có hiệu lực đến cuối năm nay và ảnh hưởng đến khoảng 23 triệu người lao động. Những lao động không có thẻ xanh sẽ bị đình chỉ làm việc mà không được trả lương. Họ phải đối mặt với mức phạt là 1.500 euro, khoảng 1.700 đô la Mỹ nếu phớt lờ quy định. Chính phủ Ý hy vọng quy định này sẽ giúp thay đổi quan điểm của những người chưa tiêm chủng. Hãy cùng đến với thông tin tiếp theo. Vâng, thưa quý vị, vừa qua thì thị trưởng thành phố Miami, ông Francis Suarez nói rằng các nhân viên của thành phố sẽ có thể nhận toàn bộ hoặc là một phần tiền lương của họ bằng tiền điện tử. Đồng thời, nếu chính quyền quận cho phép, người dân thậm chí có thể nộp thuế bằng Bitcoin. Mặc dù chưa được công nhận là phương tiện thanh toán hợp pháp tại Miami, Mỹ, thị trưởng thành phố Miami, ông Francis Suarez nói rằng các nhân viên của thành phố sẽ có thể nhận toàn bộ hoặc một phần tiền lương hay thậm chí có thể nộp thuế bằng Bitcoin. Cư dân Miami vẫn chưa đưa ra bất kỳ lựa chọn nào trong việc sử dụng tiền điện tử của thành phố. Ông Suarez tuyên bố thành phố muốn trở thành thủ đô tiền điện tử của Mỹ và của thế giới, đồng thời thông báo rằng thành phố đang đưa ra yêu cầu đề xuất từ bất kỳ đối tác công nghệ tài chính nào có khả năng thiết kế và phát triển một hệ thống như vậy. Hiện tại, luật pháp Florida vẫn chưa cho phép chính quyền địa phương nắm giữ các tài sản dễ bại hơi như Bitcoin. Theo chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hiệp Quốc, khoảng 2,4 triệu người Kenya có nguy cơ phải đối mặt với tình trạng đói ăn trong bối cảnh hạn hán tại quốc gia này đang trở nên trầm trọng. Đây là khung cảnh thường thấy ở miền Bắc Kenya. Nhiều vật nuôi đã chết khô dưới cái nắng chói chang.
Nạn hạn hán đang đẩy những người dân vốn sống bằng nghề chăn nuôi đến bờ vực của sự đói khát. Trước viễn cảnh đất đai khô cằn, người chăn gia súc Bagheri buồn bã nhìn về hướng những bộ xương. Đây là con lừa của tôi, nó đã chết khô, không có đồng cỏ hay nước, chỉ có Chúa mới giúp được chúng tôi. Đây là mùa thứ hai liên tiếp vùng đất này không đón những cơn mưa. Tình hình ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Biến đổi khí hậu đang khiến thiên tai hạn hán trở nên khốc liệt. Theo chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc, hơn 465.000 trẻ em dưới 5 tuổi, 93.000 phụ nữ mang thai và cho con bú bị suy dinh dưỡng. Tổ chức này dự báo khoảng 2,4 triệu người có khả năng chết đói vào tháng 11. Dữ liệu của chính phủ Mỹ cho thấy nhiệt độ ở miền Bắc Kenya đã tăng khoảng 1/3 độ C kể từ năm 1985 và có thể sẽ còn tiếp tục căng thẳng hơn trong thời gian sắp tới. Thưa quý vị, những tuyển thủ khắp nơi trên thế giới mới đây đã tụ hội về Tây Ban Nha để tham gia tranh tài giải Paralympic World Cup, cuộc đấu bóng bay thế giới lần đầu được tổ chức. Cuộc thi kỳ lạ này được lấy cảm hứng từ các video trên TikTok thu hút hàng triệu lượt xem của bộ ba chị em đến từ Oregon, Mỹ. Các trận đấu diễn ra trên một mặt phẳng diện tích 64 m² với những chướng ngại khác nhau. Nhiệm vụ của họ là phải đưa bóng bay chạm đất trước khi đối thủ chạm được vào trái bóng. Sau hơn 3 ngày thi đấu sôi nổi, giải đấu lần này đã tìm thấy chủ nhân của chức vô địch. Đó là một thanh niên 18 tuổi đến từ Peru, Francisco de la Cruz. Giải đấu bóng bay tại Tây Ban Nha do bình luận viên nổi tiếng của nước này Ibai Llanos và cầu thủ Gerard Piqué của FC Barcelona đứng ra tổ chức và thu hút được các vận động viên đến từ 32 quốc gia tham dự. Thưa quý vị, một bức tranh bị máy cắt giấy hủy một nửa của họa sĩ người Anh Banksy mới đây đã được bán với mức giá kỷ lục là 16 triệu bảng Anh, tương đương 22 triệu đô la Mỹ. Tại buổi đấu giá của Sotheby's ở London, nước Anh hôm ngày 14 tháng 10, bức tranh mang tên Love is in the Bin đã mang về 16 triệu bảng Anh. Điều khiến người ta kinh ngạc là tác phẩm của họa sĩ Banksy lại không còn nguyên vẹn nhưng được bán với số tiền cao kỷ lục. Trước đó vào tháng 10 năm 2018, nhiều người cũng phải bất ngờ khi bức tranh Cô gái với khinh khí cầu cũng bị máy hủy tài liệu cắt hết một nửa, lại đạt được mức giá gần 1.050.000 bảng Anh. Theo ông Alex Branzik, chủ tịch mảng nghệ thuật đương đại và hiện đại của nhà đấu giá Sotheby's, Banksy đã gây ra một cơn sốt toàn cầu với những bức tranh như vậy. Đó là một hiện tượng văn hóa. Banksy, một nghệ sĩ vô danh đến từ Anh, đã nổi tiếng nhờ những bức vẽ biếm họa ngoài trời theo phong cách graffiti. Một nghệ sĩ người Mỹ mới đây đã khiến cho nhiều người xem phải thích thú với tác phẩm độc đáo của mình tại quảng trường thời đại bằng một bức tranh được khảm từ chất liệu móng tay cao gần 5,5 mét. Tác phẩm mang tên A Fountain for Survivors có hình dạng giống như một cái kén. Đây là bức tranh được nghệ sĩ Pamela Console tạo nên từ 350.000 móng tay acrylic như một lời tri ân đến những người còn sống sót sau đại dịch. Trong một cuộc trả lời phỏng vấn, người đàn ông 35 tuổi đã giải thích mối liên hệ giữa móng tay và sự sống còn. Móng tay tuy là điều đặc biệt nhỏ, nhưng bạn cần phải quan tâm để bảo vệ và chăm sóc nó. Bởi theo một số nghiên cứu khoa học, khi quan sát móng tay, các bác sĩ có thể nhận biết sơ nét về bệnh lý mà bệnh nhân mắc phải, từ đó có thể duy trì được sự sống cho họ. Bức tranh được giới thiệu trước công chúng hôm ngày 14 tháng 10 tại quảng trường thời đại của Mỹ. Theo kế hoạch, nó sẽ được trưng bày ở đây cho đến ngày 8 tháng 12. Lại là một bức tranh khác, thưa quý vị. Biến tro tàn thành tác phẩm nghệ thuật, đó là những gì mà một nghệ nhân Brazil đã thực hiện để tạo nên một bức tranh khổng lồ trên đường phố ở Sao Paulo của Brazil. Tại một bức tường rộng 1.000 m² tại thành phố Sao Paulo, Brazil, nghệ sĩ Mundano đã sử dụng tro từ các vụ cháy rừng ở Amazon để vẽ lên bức tranh đầy xúc động về một người lính cứu hỏa đang đứng giữa khung cảnh rừng bị tàn phá cùng xác của nhiều loài động vật. Bức tranh tường tuyệt vời này là một phần của dự án mang tên Chủ nghĩa nghệ thuật. Chiến dịch được thực hiện trên đa phương tiện, kết hợp giữa nghệ thuật và nhiều hoạt động nhằm kêu gọi mọi người có ý thức bảo vệ môi trường. Để có thể tạo nên tác phẩm này, Mundano đã dành 1 tháng để đi hơn 10.000 km từ Sao Paulo đến rừng nhiệt đới Amazon, vùng đất ngập nước Pantanal, thảo nguyên nhiệt đới Cerrado và rừng Đại Tây Dương. Trong chuyến đi, anh vừa thu thập tro tàn, vừa có dịp gặp gỡ, trò chuyện với những người lính cứu hỏa, tình nguyện viên, những người đã trải qua các vụ cháy rừng thảm khốc. Theo thống kê, chỉ trong tháng 8 năm 2021, các vệ tinh đã ghi nhận gần 28.100 vụ cháy rừng ở Amazon của Brazil. Amazon hiện là rừng nhiệt đới lớn nhất thế giới, được coi là bức tường thành quan trọng chống lại sự biến đổi khí hậu, với chức năng hấp thụ và lưu trữ lượng carbon dioxide khổng lồ của thế giới.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.